Donc ce que l'on voit en fait, hein, c'est l'aspect de double paroi et donc l'aspect de torsion qu'on voit bien sur la flèche en rouge, qui correspond en fait au volvulus de la vésicule qui est totalement détaché de la face inférieure du foie. Thì các anh chị sẽ thấy trên hình ảnh cộng hưởng tư cũng vậy, là chúng ta sẽ có hình ảnh là túi mật đôi đó, mà trong phía trong này là cũng có một hình ảnh túi mật, rồi phía ngoài này cũng sẽ có hình ảnh túi mật, và ở mũi tên đỏ này chính là cái hình ảnh xoáy nước trong cái trường hợp mà xoắn túi mật. Donc si on voit la diapositive suivante, voilà, bon là vous le voyez en coronale et vous voyez que la vésicule a totalement quitté sa topographie habituelle, le lit vésiculaire, et elle est déplacée et on voit la torsion de spire en rouge et donc le signe d'ischémie de la paroi vésiculaire. Thì các anh chị sẽ thấy được là trong trường hợp này là hình ảnh mũi tên đỏ chính là dấu của xoáy nước trong cái trường hợp mà xoắn túi mật, và các anh chị để ý là cái túi mật, vị trí túi mật nó sẽ nằm ở vị trí là bất thường, nó tách khỏi dương túi mật, bất thường dương túi mật nó sẽ nằm ở sát chính vào mặt dưới của gan, nhưng mà bây giờ là túi mật nó tách hoàn toàn ra khỏi cái mặt dưới của gan và nó bị cuồng xoắn xoáy có dấu xoáy nước trong cái trường hợp xoắn túi mật, và đây cũng có cái hình ảnh là thiếu máu trên thân túi mật. Donc si on peut suivre après, encore après. Voilà à quoi ça correspond effectivement. Cette vésicule biliaire qui est totalement nécrotique et qui est totalement détachée de la face inférieure du foie. Thì đây hình ảnh sau phẫu thuật thì chúng ta thấy được là túi mật nó đen hịt như thế này là do nó bị hoại tử, thiếu máu, và nó cũng bị tách ra khỏi cái bề mặt dưới của gan do cái xoắn túi mật. Ok, donc si on peut suivre après. Donc le volvulus de la vésicule biliaire, c'est surtout chez la femme âgée. Et en fait, c'est souvent une anomalie embryologique de la migration de la vésicule biliaire. Donc en fait, il y a quand même une origine embryologique qui explique cette mobilité anormale de la vésicule biliaire. Un peu comme le volvulus de la rate tout à l'heure. Thì cái trường hợp xoắn túi mật nó cũng là một cái bất thường được hình thành ở thời kỳ phôi thai do cái bất thường di chuyển của túi mật, và nó tạo nên sự bất thường trong cái di động của túi mật, nó làm cho túi mật bị xoắn lại, và cái cơ chế nó cũng gần giống như với cơ chế của xoắn lắc lăng thang lúc này. Et donc cette variation anatomique explique qu'il n'y a pas de fixation de la vésicule à la face inférieure du foie, et donc la vésicule peut se déplacer et donc peut se tordre. C'est la même chose que le volvulus de la rate de tout à l'heure. Thì cũng giống như trong cái trường hợp mà xoắn lắc lúc này thì túi mật nó không được cố định vào bề mặt dưới của gan bởi những cái cấu trúc giải phẫu thường có, vì vậy thì nó bị thiếu những cái cấu trúc giải phẫu gắn túi mật vào gan thì nó sẽ dễ di động, và khi dễ di động như vậy thì nó sẽ dễ bị xoắn lại, nó nằm ở vị trí bất thường và dễ bị xoắn lại. Ok, on peut suivre après. Donc, effectivement, chez la femme âgée, le fait qu'effectivement il y ait une perte d'élasticité des structures ligamentaires, eh bien, il y a une mobilité plus grande de la vésicule biliaire et qui peut se tordre. Et donc, la torsion peut être soit complète, soit incomplète. Et quand elle est incomplète, quand elle est complète, c'est le cas de notre dossier, eh bien là, il y a une nécrose pariétale et donc la présence de sang dans la vésicule. Thì trường hợp mà xoắn túi mật này nó sẽ được gặp nhiều ở các bệnh phụ nữ mà lớn tuổi. Khi mà phụ nữ lớn tuổi thì cái sự giảm dây chằng nó sẽ bị lỏng lẻo, nên là cái túi mật nó không được giữ chắc chắn
vào cái bề mặt dưới của gan làm cho túi mật nó dễ bị di động, và khi nó bị dễ bị di động thì nó sẽ dễ bị xoắn và có thể là xoắn hoàn toàn, giống như là cái trường hợp chúng ta sẽ xoắn hoàn toàn hoặc là xoắn không hoàn toàn. Và trong cái trường hợp mà xoắn hoàn toàn á, thì nó có thể gây hoại tử thành túi mật và nó gây xuất huyết trong thành túi mật. Ok. Est-ce qu'on peut suivre après l'image d'après? Le traitement, vous avez bien compris que c'est la cholécystectomie, donc parce que le risque c'est la perforation et la gangrène vésiculaire. Et il faut dire que le chirurgien, c'est plutôt, pour lui, c'est plutôt facile parce que il n'a pas à décoller la vésicule de la face inférieure du foie. La vésicule est déjà décollée puisqu'elle est volvulée. Il faut d'abord, au niveau chirurgical, il faut d'abord dévolvuler et ensuite l'enlever. Thì cái cách giải quyết ở trong trường hợp xoắn túi mật này đó chính là phẫu thuật cắt túi mật. Và để mà tránh cái trường hợp mà hai cái biến chứng quan trọng của xoắn túi mật đó là và viêm túi mật hoại thư, thì cái việc mà phẫu thuật cắt túi mật này cũng là đơn giản, tại vì là do là túi mật nó đã bị tách ra khỏi cái bề mặt dưới của gan rồi, nên là cái việc mà cái giải phẫu thuật chúng ta chỉ cần là tháo xoắn và cắt đưa túi mật ra khỏi ổ bụng là xong. Ok. Diapositive suivante. Các anh chị có câu hỏi gì cả? Voilà un autre cas, effectivement, de volvulus de la vésicule. C'est des dossiers qui ne sont pas fréquents, hein, qui sont plutôt rares, mais l'image, elle est caractéristique et vous devez, quand vous voyez ce type d'image, vous devez penser au volvulus de la vésicule. Thì trường hợp xoắn túi mật là cũng là một cái trường hợp mà không thường gặp, nói chung là nó rất là hiếm, nhưng mà các anh chị cố gắng lưu ý những hình ảnh đặc điểm hình ảnh mà chúng ta thảo luận lúc này, thì khi mà thấy được những hình ảnh này thì các anh chị phải nghĩ đến được trường hợp mà xoắn túi mật. Ok, la diapositive d'après. Un autre cas aussi où là on voit encore mieux la torsion du pédicule sur l'image en haut à gauche, image A. On voit bien cette image de spire et donc cette vésicule en B qui est totalement détachée de la face inférieure du foie, qui n'a rien à faire là. Et donc vous avez la vue péropératoire de ce volvulus. Thì các anh chị sẽ thấy được trên hình này, hình A chúng ta sẽ thấy được cái mảnh này nhiễu xoắn rất là rõ trong cái xoắn túi mật. Và sau khi phẫu thuật thì chúng ta hình 2 chúng ta sẽ thấy được là cái túi mật nó tách ra khỏi cái bề mặt dưới của gan, và đây là ảnh phẫu thuật trong phẫu thuật của trường hợp xoắn túi mật, chúng ta thấy được là cái dấu xoắn ở đây. Ok, on peut suivre. Donc le volvulus de la vésicule, c'est une pathologie rare, mais le diagnostic est pas impossible à faire parce que les choses importantes, c'est de voir que la vésicule est totalement détachée de la face inférieure du foie et la torsion de spire et le contenu hématique, la présence de sang dans la vésicule biliaire. Donc c'est les trois arguments qui permettent de faire le diagnostic. Thì xoắn túi mật là một cái bệnh lý hiếm gặp, nhưng mà cái chẩn đoán của nó là có thể là không khó, và cái việc chẩn đoán sẽ dựa vào 3 dấu hiệu chính. Thứ nhất là cái vị trí túi mật bất thường, nó sẽ bị tách ra khỏi cái bề mặt dưới của gan. Thứ hai là dấu hiệu xoáy nước, và cái thứ ba đó chính là dấu hiệu dịch trong lòng túi mật là có chứa dịch máu do cái hoại tử thành gây ra. Thì các anh chị sẽ nhớ 3 cái dấu hiệu này để mà khi mà gặp thì chúng ta sẽ nghĩ đến trường hợp mà xoắn túi mật. Donc cette torsion de la vésicule, le risque, est augmenté lorsqu'il y a effectivement des anomalies de fixation de la vésicule biliaire et en plus chez la femme âgée parce que il y a une diminution de cette fixité classique. Et donc, c'est un diagnostic qu'on voit souvent chez la femme âgée parce que la vésicule biliaire, elle est un peu moins bien retenue que chez la personne jeune. Thì cái trường hợp xoắn túi mật nó sẽ liên quan đến những cái dây chằng của đốc giải phẫu để mà giữ cái vị trí, giữ cái túi mật nằm trong đúng vị trí dương túi mật của nó. Thì những cái bệnh lý này thì thay nhắc lại đó sẽ thường gặp ở những bệnh nhân nữ lớn tuổi, do là các cái dây chằng và của
nó làm mất cái độ căng giãn của các cái giảm độ căng giãn các cái chân. Thì khi mà giảm độ căng các cái chân như vậy thì nó làm cho cái túi mật nó dễ bị di động hơn và dễ bị đẩy ra khỏi dương túi mật, thì khi lúc đó thì nó sẽ dễ bị xoắn hơn. Donc les trois arguments, vésicule distendue, en position anatomique inhabituelle, la torsion de spire et la présence de sang dans la vésicule sont les trois arguments pour faire le diagnostic de volvulus. Như vậy thầy nhắc lại những ba dấu hiệu chính của xoắn túi mật, đó là túi mật giảm nằm ở vị trí bất thường ở phía dưới tách biệt khỏi cái bề mặt dưới của gan. Cái thứ hai đó là dấu hiệu xoáy nước, và cái thứ ba là có chứa dịch máu ở trong lòng túi mật. Ok, est-ce que vous avez des questions? Oui, il y a une petite question, c'est que pourquoi il y a la signe double vésicule biliaire sur Pardon? pourquoi il y a le signe double vésicule biliaire? Oui. En fait, c'est la double vésicule biliaire, c'est lié au fait que il y a une paroi qui est quasiment nécrotique, c'est la paroi superficielle, et la paroi interne, c'est la présence en fait d'un contenu hématique. Cette double paroi, c'est tout simplement lié à la nécrose pariétale. D'accord. Thì có một câu hỏi đó là của bác sĩ Thi hỏi là vì sao chúng ta có hình ảnh túi mật đôi, tức là túi mật ở phía ngoài nó bọc quanh túi mật ở phía trong. Thì thầy nói thì đây là một cái dấu hiệu do cái hoại tử của thanh túi mật, túi mật ở phía cái thanh túi mật ở phía ngoài thì nó bị hoại tử, và cái mà túi mật ở phía trong á, thì đó là những cái sản phẩm của máu hematite ấy, nó đại khái là đây là một cái dấu hiệu mà chứng tỏ là cái túi mật nó bị thanh túi mật nó bị hoại tử trong cái trường hợp mà khi mà có cuồng xoắn như vậy. Est-ce que c'est clair, ou est-ce que vous voulez qu'on revienne sur le dossier, ou ça vous va? Dạ mấy anh chị thấy có rõ không ạ? Hay là mình có cần phải xem một cái trường hợp khác không? Alors, Chị em xem xem con có câu hỏi gì không ạ? c'est des dossiers compliqués, hein. C'est des dossiers qui sont difficiles, qui demandent de la réflexion, et c'est pas des dossiers qu'on voit tous les jours, mais les dossiers que je vous montre, je les ai tous vus dans un intervalle de 1 an, on va dire. Donc c'est quand même des choses qu'on voit qu'on doit voir régulièrement. Bác sĩ Thảo có nói thì như vậy thầy nói rằng là đây là cái trường hợp mà cái hồ sơ này chúng ta không thường xuyên gặp lắm, mặc dù là nó cũng là một cái cá rất là hay, nhưng mà cái tần suất mình gặp nó không nhiều, cho nên là các anh chị biết thì khi gặp nó không bỡ ngỡ. Est-ce que vous avez des questions? Est-ce que on peut passer à notre dossier? Các anh chị còn câu hỏi gì nữa không ạ? Nếu không thì cái chỗ bác sĩ Thảo còn thêm một cá nữa phải không Thảo? Sư Thảo ơi, bác sĩ Trang đã mở cá được chưa? Dạ em đây. Trang mở cá cuối cùng đi. Nicolas, Dr. Trang déjà arrivé. C'est bon, parfait. Est-ce que Trang như rửa là mấy cá sẵn đi là xong hết rồi nè. Est-ce que Stan, on peut mettre le dossier sur le kyste hépatique? Nang cá này, cái cá này. Để em xem nha.
Để em xem màn hình. Ừ, ừ. Nicolas, est-ce que tu vois mon écran? Ouais, c'est bon, C'est parfait. c'est lequel? Super. Ouais, l'abdo. On va commencer par le scanner. Ici? Ouais, ça marche. Ok. Alors, on va commencer par voilà, le scanner. C'est un patient qui présente douleur de l'hypocondre droit. Đây là một bệnh nhân mà bị lâm sàng là có đau hạ xương phải. Alors, on revient en haut. Ouais, voilà, exactement, pour revoir la vésicule aussi. Alors, ce patient, il a des douleurs de l'hypocondre droit. Sur l'échographie, les parois vésiculaires sont épaisses et il a vraiment une douleur quand on passe sur la vésicule biliaire. Donc, c'est le signe de Murphy. Donc, ce patient, on décide de lui enlever la vésicule biliaire. Như vậy thì bệnh nhân này là lâm sàng là có đau hạ xương phải. Trên siêu âm thì bệnh nhân có hình ảnh là thanh tụy mật và trên siêu âm nó rất là dày, và khi mà mình dùng đầu dò để mà đè ép vào cái vùng tụy mật ở trên siêu âm mình thấy thì bệnh nhân rất là đau, tức là nó có dấu hiệu là sonomorphy dương tính. Et donc le patient va au bloc pour la cholécystectomie, mais par contre, pendant le bloc opératoire, le chirurgien m'appelle pour me demander, me parler de la lésion hépatique, parce qu'il y a une lésion hépatique qui, pour lui, ne ressemble pas à un kyste. Alors, est-ce qu'on peut revoir un peu en haut, Dan? Le chirurgien a regardé le scanner. Non, il l'avait pas vu au scanner et pendant qu'il opère le patient, il voit un kyste un peu bizarre dans le foie. D'accord. Như vậy là bệnh nhân này là trên hình ảnh siêu âm mà có cái hình ảnh là thanh tụy mật rất là dày và có hình ảnh kèm hình ảnh sọ nữa, thì bệnh nhân được chuyển lên khu mổ để mà phẫu thuật cắt tụy mật do viêm tụy mật do sỏi. Nhưng mà trong quá trình phẫu thuật thì phẫu thuật viên đã gọi điện cho bác sĩ chẩn đoán nặng lên để hỏi, tại vì là ngoài cái tụy mật mà nó bị viêm thì họ thấy là cái cấu trúc dạng nang vùng gan ở đây nó không như là một cái nang đơn thuần bình thường hay gặp. Est-ce que pour vous c'est un kyste normal? Như vậy theo các anh chị, cái nang này là nang bình thường hay là có gì đặc biệt? Tu peux mettre une densité, s'il te plaît, Tan, dans le kyste? Oui. Mọi người thấy cái nang này thì trọng trung bình nó là 24 Hounsfield. Một cái nang bình thường, nang điển hình, nang không điển hình, hay là u dạng nang, hay là nang gì? Các anh chị có ý kiến gì? Normalement, la densité d'un kyste simple du foie, elle est située entre combien et combien?
Thì Nicola hỏi là một cái cấu trúc dạng nang mà điển hình bình thường ở trong gan thì tỷ trọng của nó sẽ là từ bao nhiêu đến bao nhiêu? Chắc là phải gọi hỏi thôi. Cho em xem cái này. Dũng có đúng không? Typique ou non typique? Như vậy cái câu hỏi ở đây là một cái nang bình thường là tỷ trọng từ bao nhiêu đến bao nhiêu, và đối với cái nang này tỷ trọng 24, như vậy là điển hình hay là không điển hình? Donc la densité d'un kyste normal, d'un kyste hépatique classique, elle est située entre 0 et 10 unités Hounsfield. Et là, on voit déjà que la densité, elle est bien plus élevée. Ça, c'est un cas, Dr. Thi déjà réponse, c'est un cas atypique. Bien sûr, c'est atypique. Avec la calcification dans la paroi. Exactement. Les calcifications dans la paroi, ça, c'est pas typique. La présence d'une densité un peu élevée, c'est pas typique. Et aussi la topographie, elle est un petit peu bizarre, cette topographie hépatique, non? Quel segment? Vous savez, dans quel segment on est là? Như vậy câu hỏi đấy là các anh chị thấy cái cấu trúc dạng nang này là đang ở hạ phân thùy mấy gan? Alors, quelles sont les atypies en fait de ce dossier? C'est un kyste unique situé à la jonction des segments 3 et surtout 4 qui présente des calcifications pariétales, qui est un petit peu protrusif et voilà, des calcifications pariétales. Alors, qu'est-ce qu'on peut faire en fait pour aller un peu plus loin dans le diagnostic? Như vậy là mọi người không ai trả lời hết, nên là Nicola đã tự trả lời và tự tóm tắt lại đặc điểm hình ảnh của cái cấu trúc dạng nang này, tức là một cái cấu trúc nang mà định vị ở vùng chuyển tiếp của hạ phân thùy 3 và hạ phân thùy 4. Tỷ trọng dịch trong nang là hơi cao hơn so với mức bình thường, vì nó tỷ trọng là 23 Hounsfield và nó có vôi hóa thành nang. Cái nang này nó phát triển nó hơi đẩy phồng, cái phát triển hơi lôi ra ngoài đây cho nó không lọt vào theo cái bờ gan. Như vậy thì cái câu hỏi tiếp theo đấy là mình có thể làm gì để mà xa hơn, để chẩn đoán được cụ thể hơn đây là cái nang gì, là mình có thể làm gì? Donc, quand le chirurgien m'appelle, je lui demande de faire, je lui dis effectivement que c'est pas typique de quoi que ce soit, et je lui dis je lui demande de faire une IRM. Donc, est-ce qu'on peut regarder l'IRM qui a été faite? Như vậy thì mình quay lại cái bối cảnh là khi mà phẫu thuật viên họ gọi bác sĩ chẩn đoán nặng để hỏi về cái nang mà họ thấy bằng mắt thường trực tiếp trong lúc mổ, nó không giống bình thường như vậy và họ muốn biết đó là cái gì, cho nên là sau khi mổ xong thì ca này là được chuyển sang là chụp thêm MRI. Bây giờ mình sẽ xem hình ảnh MRI. Alors ça, c'est l'axial T2. Alors on peut voir alors la vésicule a été enlevée, hein, on voit bien que la vésicule, elle n'est plus là. Như vậy là cái MRI này được chụp sau khi mà bệnh nhân đã được mổ cắt túi mật, cho nên là mình thấy là cái nang nó vẫn còn đấy, nhưng mà túi mật thì bệnh nhân không còn nữa, đã mổ.
Et donc, on voit maintenant la structure qui nous embête. Hein. No, excuse-moi. Vas-y, tu dis quoi? Donc, la vésicule, elle a disparu et maintenant, on voit la structure qui nous intéresse. La structure, est-ce qu'elle présente un signal liquidien typique? Như vậy thì trên hình ảnh em ra đây là chuỗi xung T2 á, thì các anh chị thấy là cái tín hiệu của cái cấu trúc dạng nang mà mình đã thấy ở trên CT đó, thì tín hiệu đấy nó thể hiện cái tín hiệu của gì? Dịch hay là không dịch, đặc hay hỗn hợp hay là gì? Mời Kim trả lời. Kim cao học 2. Dạ thưa chị, là em thấy là không ở đây là cấu trúc đặc, không có tín hiệu dịch ở trên chỗ T2. Rồi, j'appelais commentaire, elle a dit que c'est le signal tissulaire parce que c'est pas hyper signal liquidien, de type liquidien. Exactement, donc elle a dit signal tissulaire? Oui. Non, c'est un signal qui est pas du tout liquidien là, hein, c'est clair, c'est pas du liquide, c'est pas hyper T2 liquidien. Maintenant, c'est un signal qui est hétérogène, plutôt en hyposignal, mais le fait que ça soit tissulaire, c'est pas sur ce, enfin, on peut pas dire que ça soit tissulaire. Hein. Et c'est un signal hétérogène. Oui. Như vậy thì rõ ràng mình thấy là tín hiệu trên T2 của cái cấu trúc này nó không phải là tín hiệu điển hình của dịch, giống như là dịch nào tủy mình thấy nó rất là trắng ở đây, thì tín hiệu cái này nó không đồng nhất và nó nghiêng về là hơi giảm tín hiệu. Tuy nhiên mình không thể dựa trên cái này, trên cái T2 và cái tín hiệu như vậy để mà mình nói được nó là cấu trúc dạng đặc, mà rõ ràng trên CT mình cũng đã thấy nó không đặc rồi. Est-ce qu'on peut voir l'axial T2 façade? Bây giờ mình sẽ xem là T2 façade. Ouais, un peu en haut, ouais, un peu en haut. Axial T2 façade, ouais, voilà. Đây là chữ xung T2 xóa mở. Ok. Le coronal T2. Đây là T2 coronal. Ok. Maintenant, on va prendre l'axial T1 sans Gado. Bây giờ mình sẽ xem T1. Ouais, le 100, Dix 100, ouais. Ouais. Ça, c'est une IRM 3 Tesla. Và cái bệnh nhân này là được chụp trên một cái máy là cộng hưởng từ 3 Tesla. Donc, qu'est-ce que vous pensez de cette structure? Est-ce que elle a un signal liquidien sur les séquences T2 et T1? Như vậy thì cái câu hỏi đặt ra cho các anh chị là dựa trên cái T1 và T2, thường T2 xóa mở như vậy thì cái bản chất của cái cấu trúc này là gì? Nang hay là đặc hay hỗn hợp hay là gì? Mời Hưng nội chú bá. Hưng ơi, cho ý kiến. Ah ouais, ça c'est très très bien là. J'ai une très bonne réponse là. Hein. Très très bonne réponse. Effectivement, c'est un kyste riche en protéines, tout à fait. C'est exactement ça. Parce que on voit bien que c'est pas un signal liquidien typique. Et on voit que le kyste, enfin la structure, elle est en hypersignal, discret hypersignal T1 sur le sans injection. Như vậy thì Hưng hồi trụ bá không trả lời, nhưng mà trên cái thì đã có một số câu trả lời giống như là câu trả lời của Thùy Linh là trả lời là đây là một cái cấu trúc dạng nang nhưng mà giàu protein.
Mình thì cũng nghĩ đến là tổn thương dạng nang, nhưng mà cái dịch này không phải là dịch trống bình thường mà dạng dịch đặc hỗn hợp. Thì Nicola cũng còn đồng ý với cái câu trả lời đó, là tại vì trên T1 giảm tín hiệu bình thường mà nó hơi tăng tín hiệu không đồng nhất kín đáo ở trên T1, và trên T2 nó không tăng tín hiệu mạnh giống như dịch mà nó tăng nhẹ vừa phải. Như vậy thì nó tương ứng với lại là cái tổn thương dạng nang mà giàu protein, cái dịch của nó dạng giàu protein, không phải nang điển hình. Est-ce qu'on peut voir le Dixon 80 secondes à la place du T2 et voir les. Je ne sais pas si tu peux faire des soustractions éventuellement. Ça, je ne sais pas hein, si tu peux faire. Entre le 100 et le 80 secondes, tu vois. J'ai pas essayé, je sais pas faire. D'accord. Alors, tu peux dire que. Donc, ça, c'est la phase artérielle à gauche. Oui. C'est la phase à droite. Donc, il y a une structure qui est en hypersignal T1 spontané, discret hypersignal T1 spontané. Comment on peut savoir s'il y a une prise de contraste sur les séquences injectées? Như vậy thì đây là cái hình ảnh là chuỗi xung T1 sau tiêm xóa mỡ thì động mạch, và đây là T1 sau tiêm xóa mỡ thì tĩnh mạch. Và do cái cấu trúc này bản thân của nó đã tăng tín hiệu nhẹ trên T1 thì trước tiêm rồi, cho nên câu hỏi đặt ra của Nicola đó là khi mà nó đã tăng tín hiệu tự nhiên trên T1 trước tiêm thì làm sao để mình biết là sau khi tiêm nếu mà nó tăng thì là tăng do nó ngấm thuốc hay là tăng do tự nhiên nó đã tăng sẵn rồi. Mais le Dixon 100 à gauche enfin, ouais, un peu en bas, voilà ça. Mais ça, à côté, voilà, exactement, parfait. Comment on peut savoir s'il y a une prise de contraste entre les deux? Đó. Ouais. Thì đây là T1 xóa mỡ trước tiêm, mình thấy là nó đã hơi tăng nhẹ rồi, và đây là T1 xóa mỡ sau tiêm. Đó. Thì làm sao mình biết là sau khi tiêm nó còn ngấm hay là không ngấm? Ah, tout à fait. Alors effectivement, comme la lésion elle est en discret hypersignal T1, la question est de savoir est-ce qu'il y a une prise de contraste. Et donc, pour savoir s'il y a une prise de contraste, ce qui est très important, c'est de faire des séquences de soustraction. Donc, quand vous avez une lésion qui est spontanément en hypersignal T1, le réflexe absolu à avoir, c'est de faire des séquences de soustraction. Ça, c'est extrêmement important. Extrêmement important. Như vậy thì câu trả lời đó là của mình thì là hoàn toàn chính xác, tức là mình phải dùng cái kỹ thuật đó là xóa nền, tức là đây là hình T1 trước tiêm xóa mỡ, đây là hình T1 sau tiêm xóa mỡ, thì mình lấy hình này mình chồng lên nhau thì cái máy vi tính nó sẽ tự động xóa nền đi, và nó chỉ hiển thị ra tất cả những cái gì mà có ngấm thuốc sau tiêm thì nó buồn nổi bật lên, ví dụ là mạch máu hay là các cái phần ngấm thuốc của nó thì nó sẽ hiển lên. Cái phần mềm này hình như cũng làm được nhưng mà em chưa thử nữa. Donc, là, je pense que tu sais pas le faire, mais ce que je peux vous dire, c'est que quand j'ai fait les soustractions, il n'y a pas de prise de contraste du kyste. Và Nikolai nói là khi mà Nikolai thử làm xóa nền đó thì nó hiện thì rõ là cái cấu trúc này nó không có ngấm thuốc sau khi tiêm. Donc, l'absence de rehaussement, l'absence de rehaussement, donc là, pour le compte, on est plutôt dans la gamme des lésions kystiques et non pas tissulaires, hein, puisqu'il n'y a pas de prise de contraste. Donc, on est plutôt dans la gamme des kystes. C'est un kyste qui est un contenu hyperprotéique, qui est localisé dans le segment, on va dire 4, topographie antérieure, décalcification pariétale. Est-ce que vous avez une idée? Tóm tắt lại là cái cấu trúc tổn thương ở gan này nó nằm ở hạ phân thùy 4, nó có đặc điểm là bản chất là dạng nang nhưng mà dịch đặc do protein, do nó tăng tín hiệu trên T1 và giảm tín hiệu không phải dạng dịch ở trên T2, và nó không ngấm thuốc sau tiêm, nằm ở hạ phân thùy 4. Như vậy thì tất cả tổng hợp tất cả những cái đặc điểm này thì sẽ làm cho các anh chị gợi ý đến cái chẩn đoán gì?
C'est facile, ça, non? Euh, Est-ce que ta fille a une réponse? Elle a, Il y a quelqu'un qui a une réponse? elle a dit silly. Ah, c'est ça. Exactement. Donc, c'est un kyste à revêtement cilié. Thùy Linh đã trả lời một cách kín đáo, nhưng mà chính xác đó là cái nang này là cái nang gọi là cái nang không biết dịch gì, nhưng mà nó là cái nang tồn dư của cái bẩm sinh, một cái nang còn sót lại của cái phôi thai. Alors, je vois là il y a aussi des bonnes réponses. Le cystadénome biliaire, ça peut aussi donner cet aspect-là. Mais par contre, ce qui est assez caractéristique du kyste à revêtement cilié, c'est la topographie vraiment du segment 4 antérieur, unique. Ça, c'est tout à fait caractéristique d'un kyste à revêtement cilié. Thì Nicola nói là cái câu trả lời của bằng Hưng nội trú là nghĩ đến là cystadenoma mật á, thì cũng có thể, nhưng mà cái cấu trúc dạng nang này nó đặc biệt hơn do cái vị trí của nó là cái vị trí ở hạ phân thủy 4, kèm theo là vối hóa, kèm theo là những cái đặc tính về tín hiệu là giàu protein như vậy, thì nó điển hình cho một cái chẩn đoán nang khác, đó là cái nang mà dạng nhung mao, lông mao còn tồn dư cái phôi thai hơn là so với là adenoma mật. Alors, est-ce qu'on peut mettre le cours du coup? J'avais fait un petit diapo. Pardon? J'avais fait un petit diapo en PDF. J'avais fait un petit PDF en plus. Tu peux partager ton écran? Tu veux que... Ouais, je l'avais envoyé tout à l'heure, le cas, le PDF. Mais sinon, je peux essayer de partager mon écran, mais... Par email? Oui, j'ai fait. 2 secondes. Chị dịch giùm em những em có em rải cấp cứu. Voilà, alors, là c'est un autre cas, effectivement. Nodule du segment 4, isolé, topographie antérieure. Donc voilà. Ça, Và như vậy đấy các anh chị sẽ thấy là mình có một cái trường hợp khác chứ không phải là cả lúc nãy. Bệnh nhân nữ 55 tuổi thì các anh chị thấy có một cái cấu trúc khu trú, một tổn thương khu trú ở gan, nó nằm ở phía trước, ở hạ phân thủy 4 ở phía trước. Donc si on fait la diapositive suivante. Donc vous voyez toujours cet aspect. Alors là, il y a en plus il y a un aspect un petit peu de nodule dans nodule, mais c'est la composition hyperprotéique en hypersignal T1 spontané. C'est aussi tout à fait évocateur là du diagnostic. Pardon, je suis un peu perdu. Non. On voit la composante, en fait, la composition en hypersignal T1 spontané, une lésion qui n'est pas franchement en hypersignal T2 liquidien, hein, c'est clair, mais par contre, qui ne se rehausse pas du tout sur la phase après Gado. D'accord. Tức là các anh chị thấy rằng đây có một cái tổn thương mà có một cái phần có hơi tăng tín hiệu ở trên chuỗi xuống T1, nó không thực sự là tăng tín hiệu hoàn toàn ở đông nhất ở trên T2, và trên cái T1 phát sát này nó cũng thấy xóa mỡ thì nó cũng không giảm đi đáng kể. Và một điều đặc biệt đó là trên cái T1 phát sát mà sau tiêm thì thấy nó hoàn toàn không có ngấm thuốc ở cái phần này. Donc la diapositive suivante. Alors, encore un petit peu celle d'après. Donc, effectivement, les diagnostics qui avaient été évoqués, c'est le kyste biliaire, enfin, qui est appelé kyste biliaire, mais c'est pas du tout, il n'y a pas de bile, mais c'est un kyste qui est hémorragique, éventuellement un kyste hydatique, pourquoi pas.
un cyste adénome biliaire, pourquoi pas, mais la topographie donc, du segment 4, topographie antérieure, elle est très évocatrice d'un kyste à revêtement cilié. Và như vậy thì các anh chị thấy là cái vị trí cái hình dạng cái hình thái của tổn thương thì mình có thể nghĩ đến là một cái nang đường mật biến chứng, hoặc là một cái nang sán, hoặc là một cái áp xe, có thể là một cái u tuyến giang nang của đường mật, cũng có thể là một cái ung thư. Rất nhiều trường hợp có thể gặp. Tuy nhiên ở trong trường hợp mà một cái nang ở vị trí của hàm thủy 4 mà nó xích ra phía trước như vậy á, thì thường là được là một cái yếu tố mà giúp người ta nghĩ nhiều đến cái hình ảnh của nang, cái tồn dư ở thời kỳ phá thai. Donc, si on voit la diapositive suivante. Donc, le kyste à revêtement cilié, c'est une lésion qui est bénigne et qui est une structure qui est embryologique et qui provient de l'intestin primitif antérieur et qui se développe dans le foie et classiquement dans le segment 4. Và như vậy thì các anh chị thấy cái hình ảnh đại thể như thế thì đây là một cái tổn thương mà một cái cấu trúc giang nang khi một, tức là đây là một cái tổn thương lành tính hoàn toàn. Và trong cái thời kỳ bào thai nó còn là cái dạng di tích, nhưng mà sau đó thì nó cũng giống như được tái lập lại á, nó tăng cái kích thước lên, thì nó thường nó nằm ở ngay vị trí của hàm thủy 4 của gan, nó rất là điển hình ở vị trí đó. Alors, ce qui est un peu étonnant, c'est que c'est constitué d'un épithélium constitué de cellules un petit peu comparables à celui des bronches au niveau pulmonaire. Donc c'est un petit peu étonnant. C'est une structure embryologique totalement totalement atypique dans le foie. Và như vậy thì cái phần này á, cái cấu trúc này là một cái cấu trúc nó mang cái tính chất phối hợp á, mà nó gần như là còn tồn tại các cái cấu trúc của phối hợp. Thì về mặt hình ảnh á, nó cũng khác, và tức là về cái bản chất thành phần á, nó khi người ta tìm ra thì cũng có một vài tế bào cái dạng như của phế quản á, và một số cái cấu trúc khác. Thì như vậy là nó tức là nó nằm, đặc biệt là nó nằm ở trong gan, nhưng mà thực chất là nó bản chất về mô học của nó thì nó có phân phối thai học của tế bào phế quản và một số cái cấu trúc khác nữa. Donc en fait, ces kystes, ils peuvent être révélés par des douleurs, mais très honnêtement, dans mon expérience, à chaque fois, c'était des découvertes un petit peu par hasard, un peu fortuites, et on tombait dessus lors d'une cholécystite ou à l'occasion d'un scanner abdominal, et ça n'avait souvent rien à voir avec la symptomatologie douloureuse. Và như vậy thì thường á, là thỉnh thoảng thì những trường hợp cái nang như thế này nó có thể là gây đau và làm cho mình chú ý, nhưng mà gần như trong phần lớn các trường hợp á, là đây là một cái cấu trúc giang nang mà được phát hiện tình cờ trong một cái bối cảnh của viêm túi mật cấp hoặc là bệnh lý gan hoặc là cái gì đó mà chúng ta tình cờ phát hiện cái cấu trúc này. Donc si on suit la diapositive d'après, donc on voit effectivement que l'origine de cette lésion se situe au moment du développement de l'intestin primitif antérieur, et c'est un bourgeon qui migre de façon anormale, un bourgeon bronchiolaire, donc vraiment des structures bronchiques, qui migre de façon anormale vers le péritoine et qui vient se situer au niveau hépatique. Và đây ví dụ như theo cái hình mô phối học này á, các anh chị thấy là cái giai đoạn này tức là một cái phần của một nhóm tế bào của phế quản, cái mầm của tế bào phế quản ở trên này, nó vì một lý do gì đó không biết nó di chuyển về cái phía của cái phúc mạc, tức là về phía phúc mạc, xong sau đó là nó di trú và nó làm đóng cái vị trí ngay tại cái chỗ của gan. Il y a quelque chose qui est aussi qui est assez important, c'est le caractère hyperprotéique. C'est souvent
c'est souvent relié à une lésion d'origine embryologique. Quand vous avez quelque chose qui est en hypersignal T1, il faut toujours avoir dans un coin de la tête une possibilité d'une lésion d'origine embryologique. Và các anh chị thấy rằng là với các cái tổn thương mà nó có nguồn gốc mà mô học phối học á, thì nó có cái chút gì đó là nó tăng tỷ lệ tăng cái nồng độ protein ở trong cái cấu trúc đó. Chính vì vậy là khi các anh chị có một cái tổn thương ở bất kỳ chỗ nào mà nếu nó có tăng tín hiệu trên T1, tức là mình có quyền nghĩ đến một cái cấu trúc gì đó mà nó có nguồn gốc phối học và nó cho cái hình ảnh của giao protein. Donc, on peut voir la diapositive suivante. Donc, juste effectivement dans les diagnostics différentiels, toujours discuter le kyste hépatique compliqué, notamment le kyste hémorragique, un kyste hydatique éventuellement, un cystadénome biliaire, pourquoi pas, ou éventuellement des métastases kystiques. Ça fait partie de la gamme des diagnostics à évoquer devant une tumeur kystique. Và như vậy thì đây cái slide này để hướng chúng ta đến các cái chẩn đoán phân biệt. Đương nhiên mình có thể hướng đến một cái nang đường mật biến chứng hoặc là xuất huyết, hoặc là một cái nang sán, cũng có thể là một cái di căn dạng nang vân vân. Tức là nhiều cái trường hợp chúng ta có thể đặt ra để mà chẩn đoán phân biệt trong cái bối cảnh này. Alors, si on voit la diapositive suivante. Hop. Donc, c'est souvent effectivement donc le kyste à revêtement cilié, souvent il mesure moins de 5 cm. La concentration hyperprotéique, éventuellement des calcifications pariétales, c'est le cas de notre dossier. Par contre, le risque quand même, c'est potentiellement un risque de dégénérescence. Donc, il faut quand même les enlever, ces lésions. D'accord. Tức là ở đây các anh chị thấy có một số điểm là khá là điển hình khá là dễ nhận ra cái cấu trúc này. Tức là ngoài cái hạ phân thủy 4 ra thì thường là kích thước của nó là dưới 5 cm, có thể là lớn hơn nhưng mà ít. Và cái vối hóa ở trên thân của cái cấu trúc dạng nang này thì giống như trường hợp cái cá của mình đang có, đó là vối hóa thành nang. Thì các cái tổn thương này nó có một cái tỷ lệ thoái triển, cái tỷ lệ mà nó diễn tiến thành ung thư á, mặc dù rất là ít nhưng mà nó có cái tỷ lệ đó. Thành ra là người ta vẫn khuyên là mình bổ cắt cái nang này đi. Et donc pour terminer, donc c'est la dernière diapo. Donc toujours penser à un kyste à revêtement cilié devant une structure kystique du segment 4 avec un contenu hyperprotéique. Voilà. Và như vậy thì các anh chị để mà kết thúc lại cái bài này thì các anh chị thấy rằng là với một cái cấu trúc dạng nang ở hạ phân thủy 4 và có các cái đặc điểm như là thầy vừa nói lúc nãy á, thì mình nghĩ đến một cái nang tồn dư của cái phần phối học. Les diagnostics différentiels, le kyste hépatique remanié, le cystadénome, éventuellement le kyste hydatique et la métastase kystique. Và như vậy thì 4 cái chẩn đoán phân biệt mà chúng ta hay cần phải để ý đó là các cái nang mật xuất huyết, cái u tuyến dạng nang của đường mật, hoặc là cái nang sán và cái nang của di căn dạng nang thì chúng ta cần phải đưa ra để chẩn đoán phân biệt. Mais je répète que le diagnostic, l'argument extrêmement important dans ce dossier, c'est la topographie du segment 4, la partie antérieure du segment 4, avec un aspect un peu protrusif en dehors du foie. Ça, c'est extrêmement évocateur du diagnostic et ça doit vous faire vraiment penser à un kyste à revêtement cilié. Và như vậy thì các anh chị thấy rằng có một cái điểm mà rất là lưu ý để cho chúng ta là định hướng tới cái này, đó là cái vị trí của cái tổn thương nó nằm ở hạ phân thủy 4 và cái cấu trúc dạng nang này nó hơi làm đẩy lôi cái bờ gan ra ngoài. Thì như vậy là đó là một cái yếu tố mà thực sự rất là gợi ý cho chúng ta chẩn đoán cái nang này.
Et donc, c'est pas un kyste bénin parce que, enfin, c'est pas un kyste qu'il faut négliger parce qu'il y a des risques de dégénérescence. Et donc, il faut en parler au chirurgien pour qu'il puisse changer. Và như vậy thì đây là một cái nang mà nó không hoàn toàn là một cái nang lành tính, nó có thể là thoái hóa theo cái hướng là cái carcinoma của biểu mô. Chính vì vậy là chúng ta cần phải đặt vấn đề với phẫu thuật viên để lấy nó ra càng sớm càng tốt. Voilà. Est-ce que vous avez des questions sur ce sujet? Merci beaucoup. Tức là thầy vừa trình bày xong cái phần của bài giảng và cũng như các cái lâm sàng, thì các anh chị em có cái câu hỏi gì thì đặt câu hỏi để thầy có thể trả lời. Quelle belle maison. C'est à la maison? Oui, là c'est. C'est vraiment belle. Tức là anh chị em đặt câu hỏi đi. C'est la montagne derrière. Oui, oui, superbe. La belle C'est vue, génial. la belle vue. Ouais, La belle vue, c'est toi. très très belle. Il fait un peu moins chaud que chez vous, hein. Mais bon, j'ai mis le. La question, c'était dans le cas tout à l'heure avec le kiss revêtement, mais pourquoi dans le cas, il a déjà cystectomie, mais une vue le kiss dans le foie, mais elle n'a pas l'enlever en même temps? Effectivement, c'est une bonne question. En fait, alors, c'est pas moi qui avais vu le dossier initialement. Ce kyste, en fait, avait été décrit comme un kyste simple. Alors qu'en fait, quand on regarde le scanner attentivement, on se rend compte que c'est pas un kyste simple. Il y a des calcifications pariétales, la topographie, le caractère dense. Donc tout ça, c'est atypique, mais ça avait été décrit comme typique. Donc il y avait une erreur en fait du radiologue qui avait pas décrit le kyste convenablement. Donc le chirurgien avait regardé rapidement les images, il s'en était pas inquiété, et quand il a vu pendant l'opération, il était surpris et il voulait pas éventuellement passer à côté d'autres diagnostics comme le kyste hydatique par exemple. Et donc avant de l'opérer, il m'a demandé en fait de mon avis. Et effectivement, moi, donc pendant qu'il était en train d'opérer, j'ai regardé les images et du coup, je lui ai dit effectivement, c'est atypique. Je pense qu'il faut pas le toucher. Il faut faire une IRM. Comme ça, on pourra te dire exactement si c'est un kyste adénome, si c'est un kyste éventuellement hémorragique. Mais en tout cas, il faut pas faire de. Moi, je lui ai dit de pas le toucher avant d'avoir une